Xin kính chào quý khách đã đến tới công ty Đại Việt Davi Shop. Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu sản phẩm mô hình cấp số thứ tự cho bảo dưỡng xe. Mô hình bao gồm một máy tính, một máy in. Tại mỗi bàn nâng sẽ có một bàn phím gọi số, một bảng led hiển thị. Đây là bộ điều khiển trung tâm. Một tivi. Tại khu vực giao nhận xe sẽ có một bàn phím gọi số, một bảng led hiển thị và một bàn phím đánh giá. Khách hàng để bảo hành xe, sau đây mình sẽ nộp sổ bảo hành vào khu tiếp nhận. Ở đây tôi xin tiến hành demo sản phẩm. Khi khách hàng đưa tới quầy tiếp nhận, tôi tiến hành lấy vé. Một vé sẽ đưa cho khách hàng, vé còn lại sẽ bấm vào trong sổ. Sau đó ta sẽ nhập biển số xe, và lựa chọn hình thức sửa chữa bảo dưỡng và tổng thời gian ước tính để hoàn tất quá trình sửa chữa. Sau khi nhập xong thì thông tin sẽ được hiển thị lên bên mục xe đang đợi. Ở đây còn bao gồm những xe đang được phục vụ, tất cả các xe, và trạng thái bàn nâng và một xe chuẩn bị giao. Tại mỗi bàn nâng thì nhân viên kỹ thuật sẽ nhập số thứ tự để gọi xe vào. Xe của quý khách có số thứ tự 1020 được phục vụ ở bàn nâng số 1. Sau một thời gian nó sẽ chuyển trạng thái sang thời gian đếm lùi. Sau một thời gian sẽ chuyển sang trạng thái đếm lùi. Đây nó hiển thị thời gian sửa chữa còn lại 27 phút. Để gọi thợ trưởng tới bàn nâng, chúng ta sẽ nhấp 4 số 8. Rồi nhấn phím côn. Mời thợ trưởng đến bàn nâng số 1. Trên TV sẽ hiển thị hai slide. Slide đầu tiên sẽ hiển thị danh sách xe trên bàn nâng. Sau 15 giây nó sẽ chuyển trạng thái sang slide thứ hai là danh sách xe đang chờ phục vụ. Sau khi kỹ thuật viên đã sửa chữa xong, sẽ nhấn nút forward để chuyển số qua khu giao nhận xe. Tại khu giao nhận xe, nhân viên sẽ nhấn Next để gọi. Mời quý khách có số thứ tự 1020 đến quầy tiếp nhận để nhận xe. Khách hàng sau đó sẽ đánh giá sự hài lòng của dịch vụ bằng cách chọn. Để xem báo cáo trong ngày hôm nay, chúng ta sẽ chọn số lượng khách hàng theo ngày. Gồm có 32 lượt ở trên bàn nâng, 44 lượt lấy vé. Để xem ý kiến khách hàng, chúng ta lựa chọn. Rồi, đây mình xin cảm ơn.